Nữ oa thân rắn tay người, hoàng đế với 4 khuôn mặt, 3 đầu 6 tay. Họ rõ ràng là một bộ quái vật. Tại sao nó được coi là ma thuật? Em họ tôi Ngô Ngạn, tại Viện Khảo cổ học và Di tích Văn hóa tỉnh Tứ Xuyên, nghiên cứu khảo cổ học. Nhưng 1 tháng trước, anh ta đột nhiên bị đơn vị đình chỉ lương. Sau khi về nhà, anh ta tự giam mình trong phòng 3 ngày. Trong thời gian này nhỏ giọt không vào. Tôi đau lòng cho con trai cứng rắn đập cửa. Nhưng lại tìm thấy Ngô Ngạn cuộn tròn trong tủ quần áo, tóc lộn xộn, mắt đỏ, gần như điên cuồng viết cái gì đó. Nhưng những dòng lộn xộn đó thậm chí không thể gọi là chữ. Sau đó, tôi buộc phải chỉ có thể đưa Ngô Ngạn đến bệnh viện tâm thần. Điều kỳ lạ là chỉ 3 tuần sau, anh ấy đã bình phục và xuất viện. Để kỷ niệm sự phục hồi của Ngô Ngạn, tôi mời người thân đi ăn tối. Sau bữa ăn, Ngô Ngạn nói có việc muốn nói chuyện với tôi, đưa tôi về phòng anh ta. Tôi cũng lấy ra một quyển từ kệ sách, phiên bản minh họa bìa cứng của Sơn Hải Kinh, tiện tay lật. Đột nhiên nói, anh không cảm thấy kỳ quái sao? Nữ oa thân rắn tay người, hoàng đế với 4 khuôn mặt, 3 đầu 6 tay, và những vị thần hung dữ đó. Bọn họ rõ ràng có bộ dạng quái vật, tại sao nó được coi là ma thuật? Tôi cười không tán thành, nghĩa là đó chỉ là tưởng tượng của người xưa. Và anh ấy nhìn tôi với đôi mắt đỏ hoe, chúng có thật. Anh ta đột nhiên hạ giọng, trông hơi điên rồ. Tôi thấy hết rồi, dựa trên cơ thể có 3 mắt trên mặt. Ngay tại đó, câu nói này làm tôi hứng thú. Ngô Ngạn có thể nói cho tôi biết không? Có chuyện gì xảy ra với cậu không? Anh ta đột nhiên quay đầu nhìn về phía cửa sổ. Sau đó, giống như khi nhìn thấy một cái gì đó cực kỳ bắt đầu bịt tai và hét lên. Hắn đến rồi, hắn đến rồi. Ngô Ngạn cuồng loạn lặp lại câu nói này. Động tĩnh này rất nhanh sẽ dẫn đến những người khác. Khoảnh khắc mở, Ngô Ngạn nhìn chúng tôi một cái, sau đó đẩy mạnh lên, chạy ra ban công và nhảy Đây là tầng 211. Tôi ngất xỉu ngay tại chỗ. Ngày thứ 4 sau khi chôn cất trên mái hiên, tôi lại nhận được một bản chuyển phát nhanh do anh ta gửi cho tôi. Tò mò, tôi mở túi hồ sơ ra, bên trong chứa ảnh và một biểu tượng ghi âm. Điều kỳ lạ là chỉ có một vài bức ảnh bị mờ, hầu như không thể nhìn thấy. Mỗi trường chụp ở một nơi giống như hang động. Bên trong máy ghi âm có rất nhiều đoạn âm thanh. Tôi đã sắp xếp một số thông tin từ nó. Khoảng 2 giờ chiều ngày 27 tháng 11 năm 2022, một trận động đất mạnh 2,5 độ Richter đã xảy ra ở thành phố. 5 giờ chiều ngày hôm đó, đơn vị của Ngô Ngạn gọi đến đồn cảnh sát thị trấn Long Trì, yêu cầu gửi người ngay lập tức đến đền Nhị Lang ở thị trấn Hồng Khẩu, nói là trận động đất này gây ra lở đất cần ngôi đền. Nhân viên đang ở dưới một vết nứt phát hiện một ngôi mộ cổ kỳ lạ. Ngô Ngạn mang theo tân sinh viên Đại học Đào Tu Hồng đi thăm dò sơ bộ với Akiyama. Đó là một ngọn đồi cao hơn 300 m, ở mặt âm khoảng 100 m, một vết nứt rộng khoảng 2 m, vết nứt dài hơn 10 m. Ngô Ngạn được nhấn mạnh trong máy ghi âm. Về lý thuyết, lẽ ra phải đợi đến ngày hôm sau mới tiến hành thăm dò. Nhưng lúc đó, anh ta bị thúc đẩy bởi một ham muốn tò mò mãnh liệt. Bất chấp sự khuyên can của 2 đồng nghiệp, nhất quyết xuống mộ. Trong quá trình đi xuống thang dây, tôi cũng mô tả, anh ta giống như đang đi trên một con đường, trên những con đường vô tận của địa ngục. Từ đoạn ghi âm cũng có thể nghe thấy hơi thở dồn dập và nặng nề của anh ấy. Hơn 10 phút sau, mái nhà bỗng nhiên hoảng sợ hét lên. Điều này là không thể. Âm thanh tiếp theo, nó trở thành tiếng ồn ào của dòng điện. Và khi tôi nghe thấy đoạn ghi âm rõ ràng một lần nữa, tinh thần của diễn viên chính rõ ràng đã có chút không bình thường rồi. Nhìn thấy xác chết khổng lồ, có 3 con mắt là thật. Thần thoại và truyền thuyết là có thật, cùng với tiếng cười điên cuồng của Ngô Ngạn. Cuối cùng, Ngô Ngạn bình tĩnh nói một câu hắn sắp đến rồi. Tôi không muốn tham gia, nhưng sự tò mò khiến tôi ngửa ngáy. Tôi nghĩ đi nghĩ lại, quyết định đến Viện Khảo cổ học tìm Đào Tu Hồng và Thu Sơn, hỏi về tình hình. Nhưng điều làm tôi ngạc nhiên là 2 người này có thể nhớ lại rõ ràng chuyện xảy ra tối hôm đó. Tuy nhiên, những gì họ nói rất khác so với ghi chép của Ngô Ngạn. Châu Sơn là mùa hè thứ 2, thời gian là khoảng 20 phút sau hậu trường. Nhưng sau khi rơi xuống đáy, hắn mới xác nhận nơi đó không có mộ thất. Chỉ có một số viên đá lớn hơn, chỉ là người xếp cho đến khi Đào Tu Hồng cũng rơi xuống đất, bọn họ mới phát hiện Ngô Ngạn vẻ mặt hưng phấn, toàn thân run rẩy thì thầm cái gì, nghe như mấy vị thần vậy. Những câu như truyền thuyết, Kinh Sơn Hải. Khoảng 1 tiếng nữa, Ngô Ngạn mới tỉnh lại, nhưng mà lúc đó vẻ mặt của anh ta rất là điên cuồng, hoàn toàn không để ý đến ai. Vội vàng bò ra khỏi đáy hang, lập tức lái xe về thành đô. Từ đó về sau, hành tung của Ngô Ngạn trở nên bí ẩn. Ngay sau năm 2023, Ngô Ngạn liền bị đơn vị đình chỉ lương. Tôi cảm ơn họ và yêu cầu một bản báo cáo thăm dò biên soạn. Tôi chụp ảnh, thực hiện với hình ảnh bên trong chuyển phát nhanh tôi nhận được, có thể xác định là chụp ở cùng một chỗ. Đối với những lời nói không lời trên khuôn mặt, thi thể có 3 mắt, tôi đã trải qua nhiều bên kiểm tra. Về cơ bản là chắc chắn là ảo giác do vấn đề tâm thần của anh ta gây ra. Tôi đã quyết định không điều tra Ngô Ngạn nữa, tự tử. Nhưng sau khi thất đầu của Ngô Ngạn, dì đến thăm, trạng thái tinh thần của bà ấy rất tệ. Nói từ khi Ngô Ngạn chết, bà gặp ác mộng mỗi đêm. Ngô Ngạn trong giấc mơ bị một đám thần tiên trông kỳ quái. Tôi hỏi gì, tại sao lại nghĩ những thứ kỳ lạ là thần tiên? Bà hồi lâu trả lời ta cũng không biết. Nhưng không phải sao, thần tiên đều khác với người thường. Kể từ đó, mẹ tôi và tôi đều bắt đầu có những cơn ác mộng giống nhau. Tinh thần của chúng tôi ngày càng yếu đi. Mặc dù chúng tôi đã điều trị kịp thời, nhưng tình hình không được cải thiện nhiều.
Mẹ tôi bắt đầu cúng dường các vị thần, ngày ngày thắp hương cầu nguyện, và cuối cùng tôi quyết định đi đến nguồn gốc của mọi thứ. Đền Nhị Lang, khu thắng cảnh Vũ, khu bảo tồn thiên nhiên quốc gia Long Khê Hồng Khẩu. Trong chính điện thờ phụng chính là Nhị Lang thần, vai dài tai của ông ấy, lông mày ba mắt, tinh thần cao trái. Tôi nhìn chằm chằm vào bức tượng lớn, cố gắng tìm ra câu trả lời cho câu hỏi này. Đột nhiên, trên trán của thần Nhị Lang, con mắt đang đứng đó di chuyển một chút, ngay sau đó có ánh sáng màu xanh bạc nhạt từ đó tràn ra, nhanh chóng bao phủ toàn bộ ngôi đền. Sau đó tôi nhìn thấy khuôn mặt của thần Nhị Lang dần dần mọc thêm mắt, đổ đầy toàn bộ đầu. Hắn đứng lên, vậy con dao ba đầu hai lưỡi xuất hiện từ hư không, đâm tôi mới phát hiện ra, ngay cả mu bàn tay hắn cũng đầy mắt. Tôi sợ quá không thở được, chỉ có thể trơ mắt nhìn mũi dao càng ngày càng gần, cho đến khi đâm xuyên qua cơ thể tôi, không thể nhìn chằm chằm vào thần tượng. Khi tôi sắp chớp ngạt, câu nói này đã kéo tôi từ vực thẳm của sự sợ hãi. Tôi ngã xuống đất, thở hổn hển. Người phụ nữ trung niên đứng bên cạnh, sợ hãi bởi vẻ ngoài của tôi, vội vàng quỳ xuống trước mặt Nhị Lang thần. Trong miệng có chữ thiên thần đừng trách. Thiên thần, người trẻ không hiểu quy tắc. Bà kéo tôi và lại để tôi lên một bốc hương. Trong thời gian này, tâm trạng của tôi từ từ bình tĩnh lại. Người phụ nữ tên là Dương Như, là một tín đồ Phật giáo sùng đạo. Bà lấy từ một cái túi vải nhỏ màu đỏ cũ kỹ, lấy ra một tờ giấy màu vàng đưa cho tôi. Trên đó viết một số chữ bằng tiếng Tây Tạng. Tôi không quen với tiếng Tây Tạng, vì vậy tôi hầu như không thể nhận ra một vài từ trên giấy vàng. Tế lễ thịt bay lên, mặt sau tờ giấy vàng còn vẽ một họa tiết lạ. Đó là một nhóm vô số xúc tu và mắt, các mẫu đan xen, mẫu ở giữa mơ hồ là một cái miệng lớn với chất nhầy thấp. Màu của nó là giữa đỏ và đen, làm cho người ta cảm thấy khó chịu về thể chất. Thật khó để tưởng tượng rằng Phật giáo lại tin vào những điều kỳ lạ như vậy. Nhưng bà Dương không giải thích nhiều về hành sáu của bà ta. Khi tôi muốn thông tin liên lạc của bà ấy, để khi liên lạc tiếp theo, bà cho tôi số điện thoại cố định, nói nếu có việc gì anh có thể gọi số này. Sau khi bà Dương rời đi, tôi chụp ảnh những ngôn ngữ và hình ảnh Tây Tạng đó, gửi cho đồng nghiệp có mối quan hệ tốt, yêu cầu anh ấy giúp dịch và tìm manh mối liên quan. 30 nhân viên của chùa Nhị Lang ta làm rồi. Tôi trả tiền để họ lấy dụng cụ, đưa tôi đến vết nứt. Trong quá trình rơi, hơi thở của tôi cũng không khỏi trở nên dồn dập, nặng lên, khoảng 60 đến 70 mét xuống. Tôi kinh hoàng khi thấy ánh sáng của đèn pha bị nuốt chửng. Bên dưới là một không gian tối đen khác thường. Nó có thể nhấn chìm ánh sáng. Theo bản năng, tôi rất sợ những điều chưa biết. Nhưng bên dưới lớp màu đen đó, hình như có gì đó, nó khiến tôi rất tò mò. Cuối cùng tôi đã không có lý do. Qua màu đen đậm đặc, rồi tôi thấy một cái xác khổng lồ. Trên mặt có 3 mắt. Hắn bị cắm ngược vào giữa toàn bộ ngọn núi. Tôi dừng lại cách mặt đất 5-6 mét, ngay trước mắt thứ ba của hắn. Đồng tử trong phải, mắt nó mở. Tôi vô thức lấy điện thoại ra, muốn chụp, ghi lại cảnh tượng đáng sợ này. Tuy nhiên, những bức ảnh chụp đều bị phơi sáng quá mức. Bản ghi âm cũng đầy tiếng ồn hiện tại. Tôi dường như bị tiến lại gần con mắt kia. Tôi giơ tay muốn chạm vào nó, bàn tay như lướt qua mặt nước lạnh, qua nhãn cầu. Sau đó, toàn bộ cơ thể tôi đi qua nhãn cầu, vào bên trong mắt. Bên trong là một không gian vô cùng rộng lớn. Giữa không trung có vô số màu đỏ và màu đen tương tự như thần kinh và những thứ dính máu, tạo thành một mô hình đáng sợ và kinh tởm. Những thứ như xúc tu bắt đầu phát triển hết cái này đến cái khác. Đôi mắt kỳ lạ. Ở giữa mẫu lại xuất hiện một cái miệng như có răng sấu. Chất lỏng nhớt chảy nước miếng trên miệng. Nỗi sợ hãi tột độ khiến tôi ngất xỉu. Sau khi tỉnh lại, tôi nằm trong một cái hang chất đầy đá. Trong một lúc, tôi quên mất tại sao tôi lại ở đây. Cho đến khi tôi nhìn thấy đèn pha nằm rải rác bên cạnh, máy ghi âm và một cuốn sổ ghi chép mới nhớ ra. Tôi nhìn quanh, cảnh ở đây không có 2 ngón tay với những gì Thu Sơn và Đào Tu Hồng tôi đã tìm kiếm trong hang động, cũng không tìm thấy gì lạ cả. Nhưng những bức ảnh quá mức trong điện thoại di động, tất cả đều là video của điểm bông tuyết. Máy ghi âm đầy tiếng ôn của dòng điện và những bức graffiti lộn xộn trên sổ ghi chép. Họ không ngừng nói một sự thật khác. Nhưng chỉ cần một hồi ức, não tôi như muốn nổ tung. Vì vậy, tôi chỉ có thể rời khỏi hang động, trở về nhà. Trong phòng tối, đầy hương vị cay sau khi đốt cháy trước ngón tay. Mẹ quỳ trước mấy tờ báo Phật nhắm mắt tặng đồ sứ. Và tôi đã đến gần, tôi mới phát hiện ra lịch sử ấn tượng được cất giữ trong các tạp chí Phật giáo. Nữ oa thân dán tay người, tay trong tay Quan Âm, Đức Phật lắc đầu. Tất cả những điều này khiến tôi cảm thấy không thể hiểu nổi và sợ hãi. Tôi chạy về phòng ngủ, tự nhốt mình trong tủ quần áo. Tôi chợt nhớ ra gì tôi từng nói. Ngô Ngạn cũng từng có hành sáu tương tự. Nào tôi đột nhiên sáng lên. Tôi nhanh chóng mở đèn pin, tìm ra sổ ghi chép bạn đang mang theo bên mình. Trang này đến trang khác của khu rừng graffiti. Ghi chú Ngô Ngạn từng cho tôi xem giống hệt nhau, là cái tồn tại trong mô hình bên trong mắt của hài cốt trong hang động. Khoảnh khắc ký ức trở lại, tinh thần của tôi bởi vì không thể chịu được tác động mạnh như vậy và đang trên bờ vực sụp đổ không biết bao lâu rồi. Tôi dần dần lấy lại được chút ý thức. Lúc này hai tay tôi đã trở nên đẫm máu. Trong móng tay đổ đầy những miếng thịt cạo từ chính mình. Tôi trèo ra khỏi tủ quần áo, đã uống gấp đôi liều thuốc an thần, bắt đầu sắp xếp những gì tôi có. Tôi nóng lòng muốn gọi cho dì tôi. Tôi cần nghiên cứu những gì Ngô Ngạn để lại, tất cả sách về thần thoại, nhưng tôi không thể liên lạc với bà ấy. Cũng may là tôi có chìa khóa dự phòng của dì tôi. Khoảnh khắc mở cửa chống trộm, một mùi hôi thối bốc lên mặt tôi
Tôi lập tức có linh cảm không rõ. Chắc chắn rồi, dì tôi nằm giữa phòng khách đã chết từ lâu rồi. Biểu cảm khuôn mặt của bà ấy vô cùng sợ hãi, nhưng Ngô Ngạn trước khi nhảy lầu cũng giống như vậy. Tôi không kịp buồn, lập tức gọi cảnh sát. Trước khi cảnh sát đến, tôi đến phòng của Ngô Ngạn và tìm ra những gì tôi muốn. Điều khiến tôi quan tâm nhất, đó là một cuốn sách tiếng Tây Tạng không có tên. Theo mẫu đoán, đây hẳn là nội dung về nghi lễ mật giáo. Tôi mang theo cuốn sách tiếng Tây Tạng đó đi tìm Trương Nguyên. Tôi thúc giục anh ấy giải thích cho tôi nội dung của cuốn sách tiếng Tây Tạng đó. Nhưng sau khi Trương Viễn lật 2 trang, lông mày càng nhíu chặt sau một thời gian dài. Hắn và Thượng Thư ánh mắt đờ đẫn nói chuyện. Không thể nào, là do du truyền, chắc chắn là do du truyền lại. Tôi thấy tình hình không tốt, vội vàng vỗ hắn để hắn tỉnh lại. Theo yêu cầu lặp đi lặp lại của tôi, Trương Viễn cuối cùng cũng nói cho tôi biết nội dung trong thư đó ký. Là hàng trăm triệu năm trước, một vị thần cổ đại đã xuống trái đất, đã giao phối với các loài trên trái đất vào thời điểm đó, sinh con. Chúng đã tồn tại hàng chục triệu năm, tiến hóa thành cột sống, đuôi chân tay. Lúc này các vị thần lại đến, Ngài đã ban cho những loài này những ngôi sao và nói rằng ông ấy sẽ trở lại vào đúng thời điểm. Lúc đó ông ta sẽ bắt đi những đứa con của mình. Những loài được ban cho thần tính lại giao phối với loài khỉ. Sau một thời gian dài, bọn dị nhân ra đời. Sau vô số lần sinh sản, người dị nhân được sinh ra. Thần tính trên người đã bị pha loãng rất nhiều. Muốn có được thần tính thì phải hiến tế thân thể. Tuy nhiên, không phải tất cả các loài đều chịu được tác động của thần tính. Hầu hết các loài hiến tế sẽ chết. Rất ít thành công. Nó trở thành thời đại của loài người. Nữ oa thân rắn tay người, hoàng đế với 4 khuôn mặt, 3 đầu 6 tay. Còn có những thần tiên hung thần ác sát khác với người thường. Chúng đều là sản phẩm lai tạo. Chẳng lẽ Nhị Lang Thần vốn là một người có thần tính yếu ớt, bẫy mình để đạt được thần tính cao hơn, nhưng thất bại. Mà giọng nói của Trương Viễn vẫn đang tiếp tục. Khi ngày càng có nhiều loài không có thần tính được sinh ra, cái gọi là thần và người đã xảy ra nhiều cuộc chiến tranh. Cuối cùng Chúa vì sự bình an của trái đất khai thác thần tính của hầu hết các vị tạo ra một không gian hư vô. Họ nghĩ rằng họ đã vạch ra ranh giới, nhưng có một số người tôn thờ thần tính vẫn đang tiến hành nghi thức thờ cúng bẫy. Họ muốn làm mẹ, người thừa kế cuối cùng có thể theo thần mẫu đi đến thế giới cực lạc. Hình ảnh của thần mẫu là Trương Viễn, rung động chuẩn bị lật trang tiếp theo. Tôi trở lại cửa, lập tức cất sách. Trong lòng tôi đã hiểu rồi, hắn tuyệt đối không thể bị người phàm nhìn thẳng. Tôi trở về nhà, sau đó đốt cuốn sách tiếng Tây Tạng đó, nhìn hắn biến thành tro tàn. Tôi thở phào nhẹ nhõm, lúc này tôi mới phản ứng lại, tại sao tôi không thể tìm thấy mẹ tôi khi bà không có ở nhà. Trong lòng nhất thời tuôn ra một luồng đau buồn vô hạn. Lúc này chuông điện thoại di động đột nhiên vang lên. Đi người gọi là mẹ tôi vội vàng trả lời điện thoại, chưa kịp hỏi. Tôi nghe người bên kia nói một địa chỉ, nhưng giọng nói không phải là mẹ tôi, nhưng cũng có chút quen thuộc. Địa chỉ đó đối với tôi đã rất quen thuộc rồi. Đó là sân Nhị Lang ở Đô Giang Yến. Lúc đó tôi đã là buổi tối rồi. Một bóng người đứng ở bãi đỗ xe. Thẩm Dương Như trên mặt hắn mang theo nụ cười. Mặc kệ câu hỏi của tôi, đưa tôi đến phía sau ngôi đền, qua một lỗ hổng cực kỳ bí mật, vào lòng đất. Bên dưới đền Nhị Lang có một tòa nhà khá lớn. Tòa nhà là hình vuông, được hỗ trợ bởi 8 cột lớn. Ở chính giữa là một bàn thờ, không có 2 ngón tay nào khác với những gì được mô tả trong sách, và mẹ tôi đang nằm trên đó. Mắt tôi muốn nứt, chạy đi, nhưng thấy mẹ đã không còn hơi thở. Dương Như giải thích rằng sự hy sinh đã thất bại. Cảm xúc của tôi hoàn toàn sụp đổ, hỏi điên cuồng tại sao bà ta lại làm như vậy. Không tức giận, ngược lại kiên nhẫn trả lời, các ngươi gặp được thần mẫu, nếu không hiến tế, phải chết. Tôi đứng tại chỗ, không muốn chấp nhận cái bẫy. Nếu có thể, tôi cũng hy vọng các người không bao giờ phát hiện ra sự thật. Dương Như bi thương nói, nếu như mà không phải vì cứu tôi, hắn cũng sẽ không chủ động gài bẫy, trở thành loại quái vật đó. Trong huyết quản của nhà Dương chúng tôi để lại máu của quái vật. Tôi kinh ngạc nhìn về phía Dương Như. Bà ta hóa ra là mẹ của Nhị Lang Thần, mà mẹ và dì của tôi là hậu duệ của gia đình Dương. Sự thật này, lý do khiến tôi run rẩy, hoàn toàn sụp đổ. Dương Như tự tay đặt tôi lên bàn thờ. Một lát sau, tôi cảm thấy đau đớn khắp người. Tôi cố hết sức để giơ tay lên, tìm thấy mu bàn tay của tôi, lòng bàn tay, cánh tay đầy mắt. Một cảnh tượng đột nhiên xuất hiện trong đầu tôi. Các ngôi sao trên bầu trời tạo thành một mô hình cụ thể. Sau đó một nhóm vô số xúc tu và mắt xuất hiện từ bầu trời. Nó đã mở một Gibosi khổng lồ thắp cả đêm, đem một tòa cực kỳ phát ra ánh sáng màu xanh bạc. Cung điện khổng lồ, hít vào miệng, sau đó biến mất ngay lập tức. Tôi tỉnh lại, mắt toàn thân đã biến mất. Nhưng tôi lại cảm thấy tầm nhìn của tôi rộng hơn rất nhiều. Tôi không dám tin, giơ tay lên sờ trán. Một con mắt thẳng đứng vô thức chớp 2 cái. Lông mi trên lòng bàn tay làm tôi sợ.